cùng Bu Bu. Dù ai đi ngược về xuôi, nhớ ngày giỗ tổ mồng 10 tháng 3. Bu đang đọc gì thế? Em chào anh Bo, em đang đọc ca dao. Dù ai đi ngược về xuôi, nhớ ngày giỗ tổ mồng 10 tháng 3. Khắp miền rừng bãi câu ca, nước non vẫn nước non nhà nghìn năm. Vậy Bu có biết gì về câu ca dao này không nè? Dạ, câu ca dao trên nói về ngày giỗ tổ Hùng Vương. Ngày giỗ tổ Hùng Vương là một ngày lễ lớn mang tầm vóc quốc gia ở Việt Nam. Đây là ngày hội truyền thống của dân tộc nhằm tưởng nhớ đến công ơn các vua hùng đã có công dựng nước. Ngày giỗ tổ Hùng Vương đã được công nhận là ngày quốc lễ của Việt Nam, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc ta. Hàng năm cứ đến ngày mùng 10 tháng 3 âm lịch, mỗi người dân Việt Nam lại hướng về đất tổ, về với cội nguồn dân tộc. Đúng rồi. Bu giỏi quá. Sắp đến là giỗ tổ Hùng Vương. Vậy chúng ta cùng tìm hiểu nào. Eva. Hùng Vương là ai? Hùng Vương là cách gọi dành cho các vị vua nước Văn Lang của người Lạc Việt, triều đại được cho là được lập ra hơn 4.000 năm trước. Câu chuyện các vua hùng không có trong chính sử mà nằm trong các truyền thuyết dân gian của người Việt được kể lại qua nhiều đời. Với người Việt Nam, các vua hùng đại diện cho tổ tiên, cho truyền thống dựng nước và là niềm tự hào về nền văn minh đậm đà bản sắc riêng suốt nhiều nghìn năm. Đầu tiên, phải nói đến nguồn gốc của dân tộc Việt Nam. Truyền thuyết kể rằng Kinh Dương Vương lấy long nữ sinh ra Lạc Long Quân. Lạc Long Quân sau đó kết duyên cùng Âu Cơ sinh ra Hùng Vương. Hùng Vương như vậy là cháu đích tôn của Kinh Dương Vương, là niên hiệu được dùng cho hàng chục triều vua tiếp sau đó. Giỗ tổ vì vậy là giỗ tổ Kinh Dương Vương, để tưởng nhớ vị tổ phụ đã khai sinh ra đất nước. Trên thực tế, theo một số tài liệu lịch sử ghi lại, ngày giỗ tổ đã có từ cách đây 2.000 năm. Dưới thời Thục Phán An Dương Vương, cột đá thề đã được dựng trên núi Nghĩa Lĩnh, ghi rõ: Nguyện có đất trời lồng lộn chứng giám, nước Nam được trường tồn lưu ở miếu tổ Hùng Vương, xin đời đời trong năm lăng miếu họ Hùng và gìn giữ giang sơn mà Hùng Vương trao lại, nếu thất hẹn, sai thề sẽ bị gió dâng bối dập. Các đời vua khác sau này cũng luôn ghi nhớ, khẳng định vai trò các vua hùng trong việc xây dựng giang sơn. Chính vì thế mà hàng năm, người Việt dành một ngày để tưởng nhớ những người đã xác lập và xây dựng nên đất nước, các vua hùng nói chung. 18 đời vua Hùng. Theo Đại Việt Sử Lược và nhiều tài liệu khác, triều đại Hùng Vương được truyền qua 18 đời, gồm những vị sau. 1. Kinh Dương Vương, 2879-2794 trước công nguyên. Húy là Lộc Tục. 2. Hùng Hiền Vương, còn được gọi là Lạc Long Quân, 2793-2525 trước công nguyên. Húy là Sùng Lãm. 3. Hùng Lân Vương, 2524-2253 trước công nguyên. 4. Hùng Việt Vương, 2252-1913 trước công nguyên. 5. Hùng Hy Vương, 1912-1713 trước công nguyên. 6. Hùng Huy Vương, 1712-1632 trước công nguyên. 7. Hùng Chiêu Vương, 1631-1432 trước công nguyên. 8. Hùng Vĩ Vương, 1431-1332 trước công nguyên. 9. Hùng Định Vương, 1331-1252 trước công nguyên. 10. Hùng Hy Vương, 1251-1162 trước công nguyên. 11. Hùng Trinh Vương, 1161-1055 trước công nguyên. 12. Hùng Vũ Vương, 1054-969 trước công nguyên. 13. Hùng Việt Vương, 968-854 trước công nguyên. 14. Hùng Anh Vương, 853-755 trước công nguyên. 15. Hùng Triêu Vương, 754-661 trước công nguyên. 16. Hùng Tạo Vương, 660-569 trước công nguyên. 17. Hùng Nghị Vương, 568-409 trước công nguyên. 18. Hùng Duệ Vương, 408-258 trước công nguyên. Sự tích vua Hùng.
Ngày xưa cháu ba đời của Viêm đế họ Thần Nông là Đế Minh sinh ra Lộc Tục. Đế Minh phong Lộc Tục làm Kinh Dương Vương, cai quản phương Nam, các bộ tộc Bách Việt, gọi là nước Xích Quỷ. Kinh Dương Vương chọn được một vùng phong cảnh tươi đẹp, gọi là núi Hùng Bảo Thú Lĩnh, tất cả có 99 ngọn. Xưa gọi là Cựu Đô, nay gọi là Ngàn Hống. Vùng này giáp biển ở cửa Hội Thốn, đường núi quanh co, đường sông uốn khúc, địa thế rồng cuộn hổ ngồi, bốn hướng cùng trông, bèn xây dựng đô thành để định nơi cho bốn phương triều cống. Bấy giờ khí xuân ấm áp, vô vàn cảnh sắc. Vua Kinh Dương bản tính thích phong thủy bèn lên thuyền ngự tuần du hải ngoại. Vua trải xem địa đồ, bất giác thấy thuyền rồng đã thẳng đến hồ Động Đình. Vua sai dừng thuyền, đứng xem cảnh trời nước. Vua chợt thấy một thiếu nữ lưng eo dung nhan tuyệt sắc từ dưới nước đi lên. Vua cho là cuộc hội ngộ hiếm có xưa nay, bèn sai quân chèo thuyền đến gần. Vua nói: Tiên nữ đẹp quá, từ đâu đến đây? Thiếp tên là Thần Long, là con gái vua Đồng Đình. Thiếp ở trong thâm cung Cửu Ngọc, từ lâu đợi bậc anh hùng, nay gặp thiên sứ, nguyện được hồi trầu khăn. Kinh Dương Vương khi xuống thủy phủ, đã lấy con gái Long Vương Động Đình Quân tên là Thần Long Long nữ sinh ra Lạc Long Quân. Lạc Long Quân thay cha trị nước Xích Quỷ đổi hiệu là Hùng Hiền Vương, còn Kinh Dương Vương không biết rõ đã đi đâu sau khi truyền vị. Lạc Long Quân thấy Âu Cơ xinh đẹp, liền biến hóa thành chàng trai phong tú mỹ lệ. Âu Cơ lúc này mới đem lòng cảm mến, Lạc Long Quân liền rước nàng về núi Long Trang. Âu Cơ có thai đã 3 năm ngày 3 tháng 10 ngày. Giờ ngọ ngày 25 tháng 12 năm Giáp Tý, cái thai trong bụng Âu Cơ chuyển động, đến giờ ngọ ngày 28 khắp nhà hương thơm tỏa nức, ánh sáng lóe lên trong trướng. Hoàng phi Âu Cơ sinh ra một bọc màu trắng như ngọc. Khi Hoàng phi mới sinh, hương lạ thơm nức khắp núi Nghĩa Lĩnh và cả vùng đất Tổ Phong Thứ, Ngọc Lĩnh, Liên Trì. Ngày hôm ấy vào giờ thân bỗng thấy một áng mây xanh từ phía tây bay đến hội ở sân rồng điện Kính Thiên. Rồi giữa các tầng mây hiện lên nhiều thiên quang thiên tướng. Ngọc Hoàng thượng đế xuống sắc. Hiền chúa Nam Miên bọc trồng trăm trứng, nở ra trăm trai trị nước, nay sai tứ đại thiên vương phù giúp bảo hộ. Vậy ban sắc này, bào ngọc trăm trứng, rồng lành giáng sinh. Thế là vào giờ ngọ ngày rằm tháng Giêng trăm trứng an lành nở ra trăm người con trai anh dũng phi thường, khắp Long Thành đầy mây ngũ sắc, ánh lành tỏa rạng khắp nơi, hương trời thơm ngát bay tỏa khắp chốn núi sông. Vào giờ thìn ngày 20 tháng 7 cả trăm chàng trai đều cười vang, nói lớn: Trời sinh bậc thánh, trị nước sinh vua, thanh bình bốn biển, thiên hạ vững yên. Các hoàng tử lạy mừng phụ hoàng. Hiền vương xuống chiếu truyền rằng: Trăm con trời sinh của ta Thánh Văn Thần Vũ, hùng tài đại lược, giúp nước yên bình, thiên hạ ngước trông, thiên nhân hóa đức, cha con vua tôi cùng vui. Chính sự lớn của triều đình phải có người anh tài nổi bật mới có thể đảm đương được. Trẫm vâng mệnh trời gây dựng cơ đồ lớn lao, mở nước trị dân, theo mệnh trời sinh được trăm con trai. Nay trẫm muốn phong truyền chức quan cho các con, trẫm thành tâm lập đàn chay, mật khấn Hoàng Thiên cùng Vạn Linh Ngự Hội để đặt định danh hiệu trăm quan. Bấy giờ vua lên đàn tràng khấn lễ. Vua vừa cầu khấn xong, tự nhiên có cảm ứng, có vị thần ở phương Tây tới. Vua thân hành ra mời cụ già vào cung mở tiệc chúc mừng. Hiền vương hỏi: Tiên sinh từ đâu đến ngao du phong cảnh ở đây? Nay trong nước có chuyện lạ, nhờ tiên ông chỉ giáo cho. Trẫm có điềm lành sinh được trăm con trai trí tuệ thông minh thì tất cả đại khái cũng như nhau, cho nên khó đặt định danh hiệu vị thứ, cũng không biết ai anh ai em. Kính nhờ tiên ông đặt tên, định thứ bậc giúp cho. Tiên ông đáp: Ta sinh ở thời hoàng đế, theo học đạo Phật, ngao du nơi hải ngoại càn khôn. Trong 3.000 thế giới ta thích đến nước Nam Miên ngắm xem phong thủy. Vua cho mời ta đến đây, ta có một quyển sách thần có thể bói xem mọi việc trong thiên hạ, gọi tên các vị tiên. Huống chi quốc gia đã có thành tâm lập đàn cầu đảo, đã cầu tất ứng. Xin nhà vua thành tâm để lão vận trùng một quẻ hỏi xem tiền định thế nào. Xếp đặt mọi việc đã xong, tiên ông tự nhiên biến hóa về trời. Hiền vương sai các quan thường xuyên đến chùa Từ Sơn Thiên Quang Hòa Thượng cầu Phật ứng hộ. Thái tử tục danh là Hùng Lân sau đổi là Hùng Quốc Vương. Các con thứ có tên là Xích Lan, Quỳnh Lan, Mật Lan, Thái Lan, Vĩ Lan,
Huân Lan, Yến Lan, Tiêu Lan, Diệu Lan, Tĩnh Lan, Tập Lan, Ngọ Lan, Cấp Lan, Tiếu Lan, Hộ Lan, Thục Lan, Khuyến Lan, Chim Lan, Vân Lan, Hương Lan, La Lan, Tuần Lan, Tán Lan, Quyền Lan, Đường Lan, Kiều Lan, Vũ Lan, Ác Lan, Hãn Lan, Liệt Lan, Ưu Lan, Nhiễu Lan, Lý Lan, Thế Lan, Dạng Lan, Cấp Lan, Sát Lan, Cốc Lan, Nhật Lan, Sái Lan, Chiểu Lan, Điềm Lan, Kiềm Lan, Trường Lan, Thuận Lan, Tẩm Lan, Thai Lan, Triệu Lan, Ích Lan, gồm 50 trai theo lệnh cha. Hương Lan, Thiêm Lan, Thận Lan, Văn Lan, Vũ Lan, Linh Lan, Tịnh Lan, Hắc Lan, Quảng Lan, Cao Lan, Tế Lan, Mã Lan, Chiếu Lan, Khang Lan, Chỉnh Lan, Đào Lan, Nguyên Lan, Miên Lan, Xuyến Lan, Yêu Lan, Thiếp Lan, Bái Lan, Tài Lan, Trừng Lan, Triệu Lan, Cố Lan, Lưu Lan, Lộ Lan, Quế Lan, Diêm Lan, Huyền Lan, Nhĩ Lan, Tào Lan, Nguyệt Lan, Sâm Lan, Lâm Lan, Triều Lan, Quán Lan, Canh Lan, Thải Lan, Lôi Lan, Thấu Lan, Việt Lan, Vệ Lan, Mãn Lan, Long Lan, Trình Lan, Tuấn Lan, Tòng Lan, Thanh Lan, gồm 50 trai theo lệnh mẹ. Từ đó các hoàng tử đều đã có tên gọi, trưởng thành phương trưởng, ngồi chính tọa ở triều đường, vị thứ xếp trên các quan. Hiền vương bèn phong hầu riêng cõi, chia nước làm 15 bộ. Âu Cơ nói với Lạc Long Quân: Thiếp vốn người Bắc, cùng ở một nơi với quân, sinh được 100 con trai mà không gì cúp dưỡng, xin cùng theo nhau chớ nên xa bỏ, khiến cho ta là người không chồng không vợ, một mình phò võ. Ta là loài rồng, sinh trưởng ở thủy tộc, nạn là giống tiên, người trên đất, vốn chẳng như nhau, tuy rằng khí âm dương hợp mà lại có con nhưng phương viên bất đồng, thủy hỏa tương khắc, khó mà ở cùng nhau trường cửu. Bây giờ phải ly biệt, ta đem 50 con về thủy phủ, phân trị các xứ, 50 con theo nạn ở trên đất, chia nước mà cai trị, dù lên núi xuống nước nhưng có việc thì cùng nghe không được bỏ nhau. Âu Cơ cùng 50 người con trai ở tại Phong Châu, tôn người con trưởng lên làm vua, lấy hiệu là Hùng Vương. Hùng Vương lên ngôi, đặt quốc hiệu là Văn Lang, chia nước ra làm 15 bộ là Giao Chỉ, Chu Diên, Vũ Ninh, Phúc Lộc, Việt Thường, Ninh Hải, Dương Tuyền, Lục Hải, Vũ Định, Hoài Hoang, Cửu Chân, Bình Văn, Tân Hưng, Cửu Đức, đóng đô ở bộ Văn Lang, Phong Châu. Truyền thuyết công lao của vua Hùng. Thời đại Hùng Vương tồn tại khoảng 2622 năm, tính từ thời Kinh Dương Vương, 2879 trước công nguyên, cho đến hết thời Hùng Vương, năm 258 trước công nguyên. Nhà nước Văn Lang tồn tại đến năm 258 trước công nguyên thì bị thục phán, tức An Dương Vương, thôn tính. Lãnh thổ của nước Văn Lang được xác định ở khu vực đồng bằng sông Hồng, phía đông bắc giáp với Âu Việt, phía tây bắc thuộc các tỉnh miền Bắc Việt Nam và một phần đất tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc ngày nay, phía đông giáp với Biển Đông, phía tây tiếp giáp và chạy dọc theo dãy núi Hoàng Liên Sơn, thuộc Lào Cai, Sơn La ngày nay, phía nam giáp Hồ Tôn Tinh, hay Hồ Tôn, một quốc gia Champa cổ. Dân số của Văn Lang vào khoảng 40-50 vạn người, chủ yếu phân bố ở khu vực Trung Du, Hạ Du sông Hồng và sông Mã. Hùng Vương sai các em trai phân trị, đặt em thứ làm tướng võ, tướng văn. Tướng văn gọi là Lạc Hầu, tướng võ là Lạc Tướng, con trai vua gọi là Quan Lang, con gái vua gọi là Mị Nương, quan hữu ti gọi là Bố Chính, thần bộc, nô lệ gọi là nô tỳ, xưng thần là Khôi, đời đời cha truyền con nối gọi là phụ đạo, thay đời truyền nhau cho đến hiệu là Hùng Vương không đổi. Nước Văn Lang thuộc tộc người Lạc Việt chỉ là một trong số những tộc người Bách Việt, và cũng là tổ tiên của người Kinh ngày nay. Lạc Việt cùng với Âu Việt là hai tộc người Bách Việt sống tại vùng đất phía Nam. Sau này An Dương Vương, hay Thục Phán, vua nước Âu Việt, nằm ở phía tây bắc nước Văn Lang, đánh bại vua Hùng của nước Văn Lang lập nên nước Âu Lạc. Dân số Âu Lạc thời đó cũng chỉ khoảng 70 vạn, 80 vạn người. Đền thờ Hùng Vương ở đâu? Khu di tích lịch sử đền Hùng thuộc thôn Cổ Tích, xã Hy Cương, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ. Đây là nơi thờ cúng các vua Hùng đã có công dựng nước,
là tổ tiên của dân tộc Việt Nam. Đền Hùng cách trung tâm thành phố Việt Trì 7 km về phía bắc, cách thủ đô Hà Nội 90 km. Từ Hà Nội, du khách có thể đến đền Hùng bằng đường bộ theo quốc lộ 2 hoặc tuyến đường sắt Hà Nội, Lào Cai. Ngày 6 tháng 12 năm 2012, UNESCO đã chính thức công nhận tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương ở Phú Thọ, biểu tượng của tinh thần đại đoàn kết, truyền thống đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại. Giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng còn là dịp để giáo dục truyền thống uống nước nhớ nguồn, lòng biết ơn sâu sắc các vua Hùng đã có công dựng nước và các bậc tiền nhân kiên cường chống giặc ngoại xâm giữ nước, đồng thời còn là dịp quan trọng để chúng ta quảng bá ra thế giới về một di sản vô cùng giá trị, độc đáo, đã tồn tại hàng nghìn năm, ăn sâu vào tâm hồn, tình cảm, trở thành đạo lý truyền thống của đồng bào cả nước, kiều bào ta ở nước ngoài, là ngày để toàn đảng, toàn quân, toàn dân ta cùng nguyện một lòng mãi mãi khắc ghi lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Các vua Hùng đã có công dựng nước, bác cháu ta phải cùng nhau giữ lấy nước. Ai về Phú Thọ cùng ta, vui ngày giỗ tổ tháng 3 mùng 10. Dù ai đi ngược về xuôi, nhớ ngày giỗ tổ mùng 10 tháng 3. Hôm nay Bubu đã hiểu thêm được về truyền thuyết về vua Hùng, lý do có ngày giỗ tổ Hùng Vương. Bubu xin cảm ơn anh Bo và Eva. Các bạn hãy vui học cùng Bubu lần sau nhé. Xin chào tạm biệt.